ways that we spot it most frequently is when people hear something that sounds too good to be true. If somebody is being promised something that just, it's free, and often it's too good to be true. If it sounds too good to be true, it probably is. Another red flag is if someone wants you to sign a contract that you don't understand or you haven't read, or they won't give you a copy of it. Never, ever, ever sign a contract unless you know that you will be getting a copy of the contract on the spot. And if they don't give you a copy, oh, my copy machine is broken, or then don't give them back the contract. Say, no, I'm not giving you this until I have a copy of it. Because if you have a problem later on, of course, you won't have any proof, and it's hard for us to help you if we don't know what you've signed. And the other thing is just not to be too trusting of people. Don't give out your information to people that you don't know, and be sure that there's a good reason that they're asking you for your birth date or your Medicare number or something like that. It's very important to be cautious and not assume that just because someone looks nice or speaks well, that they're honest, because the crooks look like you and me. I hate to say it, but the good ones don't stand out. They look like everybody else. I mean, that's why they're crooks, because they're experts at it. Exactly. I mean, and on top of that, I mean, we have to be careful with our ID, our social security number. So sometimes people just overlook, that your Medicare card is actually almost the same thing as your social security. It usually is, yes. The other thing is if somebody wants you to sign a blank form, like maybe a physical therapist comes by and they say, oh, I'm in a hurry, could you just sign this and I'll fill it out later? No. Because you don't know what they're going to put on there. You don't know how many visits, how much time they're going to put. Never, never, never sign a blank form. Yep, and the small prints. Be careful with the small prints. Exactly. Theo cô Mary nói đó thì là quý vị cũng nên cẩn thận khi mà mình đưa một cái số Medicare của mình, hoặc là những người mà họ đến dụ dỗ, như khi mà quý vị mà nghe những cái gì mà quá tốt mà mình không có thể tưởng tượng được á, thì mình nên cẩn thận cái đó. Giống như là cái gì họ cũng nói free hết. Cái gì cũng free hết, cái gì cũng không khỏi trả tiền. Với lại đừng có bao giờ mà ký tên trong một cái tờ giấy mà mình không có đọc kỹ cái đó trên tờ giấy đó là cái gì. Đúng rồi. Với lại là những cái giấy mà quý vị thấy rất là nhiều tiếng Anh thì nhiều người, những bác đúng rồi, với lại họ ngại lắm thì họ cứ cứ ký. Hoặc là quý vị thấy những cái chữ nào rất là nhỏ, cái đó là một cái mà mình phải lưu ý, là tại vì tại sao họ làm nhỏ quá. Mục đích đó là để cho quý vị không có đọc mà quý vị không có để ý đến khi mà quý vị ký. Thì đây là giống như là một cái contract, thì nếu mà quý vị ký là coi như mình giống như là ký mình đã đồng ý. Hoặc là quý vị ký những cái tờ giấy mà không có đề gì hết, giống như là bác sĩ nói là ô, tôi đang gấp quá, cô cứ ký vô đây rồi tôi sẽ điền vô. Thì cái đó là không nên, là tại vì quý vị không biết quý vị ký cái gì, đồng ý những cái gì. Và một cái nữa, quý vị cứ tưởng tượng như Medicare, cái thẻ Medicare là một cái thẻ giống như là Social Security, đúng không cô? Tại vì ở trên cái đó là cái social của mình á. Đúng rồi. It's ID or the Medicare. Often it's the same. It's often the same. Đúng rồi, cái thẻ Medicare, cái số là cái số của thẻ xanh. Ok. Cái số trên cái thẻ Medicare là cái số Social Security của quý vị, cái số an sinh xã hội của quý vị. Nên nếu mà quý vị không có đưa cái thẻ an sinh xã hội của mình thì tại sao mình phải đưa cái Medicare, đúng không? So those are the signs of Medicare. Now, what if you suspect something? How should we go about reporting it? You can call us directly at 713-341-6184. Or if you know someone who may suspect a problem and doesn't speak English, they can call both people directly. We are working with them, and we'll be happy to report anything on your behalf. Is there any kind of, why, I mean, I guess, if you were to report it, is there anything going to happen to them? Because, people are often afraid of things like that. It takes a long time to build a case against someone. Sometimes it's years before we see results, but we report any kind of suspected fraud to the FBI and, of course, to CMS, the Centers for Medicare and Medicaid Services. And sometimes it's 4 or 5 years before we actually hear anything back. And, of course, the FBI never tells us, oh, we're working on that or anything. They never tell us anything. Right. The information goes one way, and then we open the newspaper one day and there's an arrest, based on some tip that we may have given. So that's how we find out that, that it's working. But unfortunately, a lot of Medicare fraud gets by us. And the way we can change that is if everybody takes the trouble to read their Medicare summary notices, check everything on there, make sure that the dates are correct, that what is on there really happened, that the amount seems reasonable,
And if you see a problem, you can either call the person directly and say, I think there's a mistake here, or you can call us and we will look into it for you. But please, I encourage you, please always read your Medicare summary notices. You can even go to a website called mymedicare.gov. You can open an account, which is very easy to do, and you can immediately see your Medicare statements because they only come in the mail once every 3 months. So it's like too long. Yes, you may have forgotten. Right. So if you want to see immediately what's happening and who's charging what on your behalf to Medicare, you can go to mymedicare.gov and just set up a little account and you can check your records anytime. It's kind of like checking your bill. Exactly, Yeah. exactly. Cô Nguyệt ơi, tại vì con biết là cô làm với lại mấy bác cao niên, thì chắc là cái câu hỏi con hỏi cô là tại sao cái sự quan trọng của mình gọi mà mình thông báo, mình báo về những cái sự gian lận của Medicare. Tại vì nói thực sự thì nó không có ảnh hưởng gì đến mình, đúng không? Giống như là tại vì cái này là Medicare bảo hiểm nó trả chứ không phải là mình bỏ tiền túi mình ra. Thì có nhiều người ta sẽ có cái quan niệm đó, thì tại sao nó quan trọng cho mình phải report? Cô thấy nó quan trọng là tại vì nếu mà mình cứ để cho cái Medicare có bị cái lãng phí về cái ngân sách, thì từ từ là mình cái bảo hiểm sức khỏe đó nó sẽ không còn. Và như vậy là mình phải tự cái bảo vệ không những riêng cho mình mà cho cái tương lai của cái thế hệ sau, cho con cháu của chúng ta. Nếu ngày nào đó Medicare không còn tiền nữa thì là chúng ta sẽ không còn cái bảo hiểm đó nữa. Đúng rồi, đúng rồi. Với lại một cái con thấy nữa là quý vị biết là những cái chương trình này á, là tiền của những người trả thuế. Đó là tiền sức của quý vị bỏ đóng thuế hàng năm. Cái tiền đó mới là cái tiền mà để mà dành cho những cái chương trình này. Và quý vị cứ nghĩ đi, cái tiền mà mình bỏ ra mình trả thuế mà lại bị những cái công ty, nếu mà không còn tiền nữa ra đúng rồi, cũng không cần được cái bảo hiểm sức khỏe. Dạ, và bị những cái công ty, những cái bác sĩ họ gạt đi đó, thì cái đó cũng đều không tốt, đúng không cô? Dạ, và một thứ nữa là quý vị biết là những cái năm vừa qua thì cái vụ mà về cái wheelchair bị gian lận nhiều quá, cho nên bây giờ họ đã cúp luôn. Cho nên nếu mà họ thấy là cái chương trình này bị gian lận nhiều quá thì quý vị cứ tưởng tượng nó sẽ cướp luôn Medicare, thì quý vị là những cái người mà không có mình sẽ không cần bị hưởng cái bảo hiểm đó. Đúng rồi. Vậy thì cô có thể cho biết nếu mà quý vị nào mà thấy giống như là mình đang bị như vậy đó thì mình phải làm như thế nào? Thì quý vị nào mà đang cảm thấy là có những cái câu hỏi hoặc là mình cảm thấy là có những cái nghi ngờ về cái gian lận Medicare, thì quý vị có thể gọi thẳng cho có thể gọi cho Mary ở số điện thoại là 713-341-6184, hoặc là nếu mà quý vị không thể nói tiếng Anh được thì có thể gọi văn phòng Ủy ban của người Việt Biển ở số điện thoại 281-530-6888. Đúng rồi, kính thưa quý vị, là nếu mà quý vị nào nghi ngờ là mình đang bị gian lận về Medicare thì quý vị hãy gọi, nếu mà quý vị ở trong vùng Houston thì có thể gọi số 713-341-6184. Còn nếu mà quý vị nào ở ngoài Houston thì quý vị có thể gọi số toll free, có nghĩa là số miễn phí 1877-468-9222. Và nếu mà quý vị nào ngại nói tiếng Anh thì quý vị cũng biết Ủy ban của người Việt Biển, cho nên là quý vị cứ ghé văn phòng hoặc là gọi vào Ủy ban số 281-530-6888. Thì nhân viên của Ủy ban sẽ giúp quý vị làm lên những cái report để mà quý vị có thể báo như thế nào. Chắc là cô Nguyệt cũng sẽ giúp về phần đó, đúng không cô? So before we end the show, do you have any last message to the audience? Yes, I just would like to say that I encourage you to be careful when you're doing business with someone new. Be sure that those people are honest. You can call the BBB and check on any business or charity simply by calling the BBB. We're happy to check that for you. Just be careful about giving out personal information. Be careful about who you let into your home. Seniors are sometimes perceived as being vulnerable, whether they are or not. So people think that they can take advantage of you. So just be cautious. Theo cô Mary thì quý vị nên cẩn thận, và cô Mary kêu gọi tất cả quý vị hãy nên cẩn thận khi mỗi khi mà cái thông cáo mà sơ lược của Medicare gửi về. Thành ra đừng có tin tưởng quá nhiều về tất cả những người dùng mà quý vị có thấy là họ có đàng hoàng cách mấy thì quý vị cũng nên cẩn thận để cho mình đừng có bị cái gian lận của cái Medicare. Đúng rồi quý vị, nếu mà mình tin tưởng một người nào quá tin tưởng dạ thì nhiều khi mình rất là thiệt thòi. Nếu mà quý vị đưa những cái tài liệu của mình, những cái personal information giống như là thẻ xanh, driver license hay là tất cả tới địa chỉ nữa,
Tại vì nhiều khi họ đến cửa của mình mà mình mở cửa cho họ thì cũng điều không có tốt. Quý vị phải nên biết cái công ty, những người này đến từ công ty nào, cái công ty này có đàng hoàng hay không, thì quý vị mới đưa những cái tài liệu đó. Tại vì nhiều khi họ lấy những cái tài liệu đó và họ làm những điều không tốt, giống như là gian lận Medicare. Thank you so much, Mary, for all this useful information. I think the community will really benefit from it. Thank you. I appreciate it, Cassidy. Enjoyed being here. Thank you, ma'am. Cảm ơn cô Nguyệt đã giúp con không biết hôm nay phải thông dịch như thế nào nếu không có cô. Cassidy thông dịch giỏi lắm. Kính thưa quý vị, là một lần nữa, nếu mà quý vị có nghi ngờ những cái gì về gian lận Medicare thì quý vị có thể đến Ủy ban cứu người vượt biển để mà giúp quý vị. Một lần nữa, số điện thoại là 281-530-6888, hoặc là quý vị có thể gọi thẳng cho văn phòng, đó là 713-341-6184. Lê xin chúc quý vị một ngày thật vui vẻ và xin hẹn gặp lại quý vị kỳ sau. Xin kính chào quý vị.